Thiên Ân lần đầu nói rõ ồn ào liên quan Steven Nguyễn và Kỳ Duyên. Không phải thành tích cũng chẳng là dự án mới, Thiên Ân mới đây lại trở thành tâm điểm bàn tán cờ dư luận trước khoảnh khắc vấp ngã trên sân khấu và được nam diễn viên Steven kịp thời đỡ dậy. Mọi chuyện đi xa khi xuất hiện nhiều ý kiến trái chiều, thậm chí bị cắt ghép xuyên trên mạng xã hội. Trước làn sóng bàn tán mới đây, Thiên Ân đã chính thức lên tiếng làm rõ toàn bộ câu chuyện. Theo Thiên Ân, việc bị vấp ngã và được đồng nghiệp hỗ trợ đơn thuần là một khoảnh khắc rất dễ thương. Ngay tại thời điểm xảy ra sự việc, nàng hậu Việt đã cảm ơn Steven Nguyễn đến 2 lần vì khi đó còn khá hoảng. Khi nam diễn viên phim Mưa Đỏ chỉnh lại dây váy giúp cô, Thiên Ân cũng khéo léo nói lời cảm ơn và giải thích ngắn gọn, cái kiểu nó vậy à anh ơi. Tuy nhiên, vấn đề bắt đầu trở nên phức tạp khi xuất hiện một tài khoản cố tình cắt ghép video xuyên diễn biến sự việc theo hướng tiêu cực. Thiên Ân thẳng thắn chỉ ra, chính những bất bình không đáng có ấy đã dẫn đến việc Kỳ Duyên lên tiếng bênh vực cô trong phần bình luận. Chị Duyên cũng chỉ muốn sự việc dừng lại ở đó là đẹp rồi, chứ không phải bị bẻ theo một hướng khác. Dưới phần bình luận, Thiên Ân cũng tiết lộ ban đầu cô từng có ý định im lặng để mọi chuyện tự lắng xuống. Tuy nhiên, sau cùng nàng hậu quyết định lên tiếng vì muốn công khai gửi lời cảm ơn đến Steven Nguyễn và Kỳ Duyên. Mình nghĩ mình cần nói vì mình muốn cảm ơn anh Steven trước các bạn fan của anh ấy vì hành động đẹp này và cảm ơn Bột, biệt danh của Kỳ Duyên vì đã bênh vực em. Bạn nghĩ sao trước sự lên tiếng này của Thiên Ân?